nuôi được đàn ngao đàn gà này, nhìn con nào cũng thấy đẹp. Thanh niên mà cậu ấy giỏi. Không khí buổi sáng ở khu vực này thật là trong lành. Cái chân của mình nay thấy rất đỡ rất nhiều rồi. Cảm tưởng như gần như khỏi hẳn. Mình xem. Cũng đã hết tím rồi. Thuốc của cậu này lấy cũng tốt đấy. Cái tím cũng đã hết rồi, cũng không còn đau nhiều nữa. Sao chú dậy sớm thế ạ? Chú vừa dậy xong rồi. Cháu hôm qua cháu mệt quá nên là cháu ngủ, cháu cũng không biết thức dậy ạ. Chú cũng biết là cháu hôm qua đi lại nhiều là mệt nên chú nghĩ là cháu ngủ. Chân chú đỡ nhiều chưa ạ? Mà sao mà sáng dậy mà cháu đã thấy chú quét dọn sạch sẽ hết sân với lại bếp cho cháu rồi ạ? Chân chú hôm nay chú vừa cởi thuốc rồi, tôi thấy đỡ lắm rồi cháu ạ. Đi lại gần như bình thường rồi. Chỉ còn hơi tức tí thôi. Vết tím nó cũng tan nhiều rồi. Thế chú để cháu xem vết thương nó đỡ nhiều chưa? Đây đó. Vâng, cái này là cũng coi như là hết vết bầm rồi đấy. Đấy, hết rồi cháu. Vâng, cái này nó chỉ bị ngoài da ấy chú ạ, nên là nó cũng không ảnh hưởng sâu bên trong nên nó cũng nhanh khỏi. Vâng. Thôi bây giờ chú cứ ngồi nghỉ ở đây đi. Cháu sẽ ra vườn lấy thêm ít lá cây về giã để đắp cho chú nữa cho nó khỏi hẳn. Với lại tí cháu sẽ đun cho chú thêm một ấm thuốc uống cho nó hồi phục sức khỏe lại ạ. Vâng, chú cứ ngồi nghỉ cháu đi ạ. Được rồi. Chú ơi, cháu đã thuốc xong rồi ạ. Để cháu bọc nốt là chắc là nốt miếng này nữa là sẽ khỏi thôi ạ. Chú giữ hộ cháu. Thuốc của cháu này đắp cũng tốt đấy. Đắp vào thì thấy dịu lắm. Vâng, mấy này của chú đây nó cũng chỉ bị phần mềm ấy, nên là nó cũng rất là nhanh khỏi. Cháu có vẻ là cũng ham mê nghề thuốc nam này.
Vâng, trước cháu công tác trên thành phố ấy, cháu đi vào những vùng sâu ấy thì cũng có nhiều người dân người ta kiểu người ta cũng dạy cho cháu ấy ạ. Nên là cháu cũng biết. Vâng, được rồi chú ạ. Rồi. Thế bây giờ chú ngồi đây nghỉ ngơi nhá, để cháu vào bếp cháu nấu bát mì hay là chú cháu mình ăn sáng nhé. Rồi cháu có đi nấu đi. Chim bồ câu này nở được 2 chú chim câu bồ câu con đẹp quá. Đàn bầu này cũng rất nhiều quả. Tốt. Chú ơi, có ăn sáng chú ơi. Các cháu đã nấu xong rồi cả. Dạ vâng ạ, chú vào ăn sáng đi ạ. Chú ngồi xuống ăn sáng đi ạ. Rồi, cháu ăn sáng đi. Vâng, cháu mời chú ạ.
không khí buổi sáng ở đây thật yên bình cháu ạ. Chú cũng rất mơ ước có một tí nơi ở tuổi già như thế này. Dạ vâng ạ. Trước cháu công tác ở trên thành phố ấy chú ạ. Ở trên đấy thì thật ra là cuộc sống nó bon chen, nó ngột ngạt lắm. Từ khi cháu chuyển về đây sống ấy, thì cháu cảm thấy ở đây không khí trong lành, cháu cảm thấy rất là thoải mái ạ. Ơi chú ăn đi cho nó nóng, không có mì nóng nguội hết chú ạ. Cháu ăn. Chú no rồi cháu ạ. Vâng, chú để đây cháu dọn là chú đợi cháu vào cháu lấy nước thuốc cho chú ạ. Chú ơi, nước rồi chứ ạ, chú uống nước đi ạ. Cái gì? Cháu mời chú uống nước. Cháu uống đi. Alo, anh Ly à? Alo, đồng chí Đức ạ. Dạ vâng, em đây ạ. Dạo này khỏe không? Em vẫn khỏe anh ạ. Đợt này anh vẫn khỏe chứ? Tôi với Sam thì vẫn cuộc sống bình thường thôi. Nhưng mà chúng tôi có một chút việc. Chúng tôi phải ra nước ngoài. Tôi có một việc muốn nhờ cậu thì cậu có sẵn sàng không? Vâng ạ, có việc gì anh cứ nói đi ạ. Chúng tôi đi có thể là một thời gian dài và cũng có thể là rất nhanh thì chúng tôi sẽ quay lại. Thì có gì nhờ cậu qua xem cho chạy giúp chúng tôi. Mà hiện tại là tôi cũng đang nhờ một cô hàng xóm. Thật tuyệt quá, có gì cậu qua đấy hỏi cô ấy nhé. Dạ vâng ạ. Mà anh Ly này, anh đi sang nước ngoài anh có ở gần chỗ cô anh không ạ? Hiện tại là tôi cũng sang bên gia đình nhà tôi. Thì chị gái tôi cũng đang ở bên này. Thế thì anh cho em gửi lời hỏi thăm đến cô anh với ạ. Vì lâu nay em cũng không liên lạc với lại cô anh. Rồi cậu Đức ạ, tôi sẽ chuyển lời của cậu với chị gái của tôi. Vâng ạ. Thế anh cho em gửi lời hỏi thăm tất cả mọi người ạ. Vâng. Em chào anh. Cậu thì cậu hãy giúp tôi xem trang trại nhé. Dạ vâng ạ. Em sẽ thường xuyên lên để ý trang trại và chăm sóc trang trại ạ. Vâng. Em chào anh ạ. Vâng ạ. Chú cũng vừa nghe cuộc điện thoại của cháu. Chú hơi tò mò một tí chuyện đấy nó như thế nào hả cháu? Dạ, cái anh vừa gọi điện cho cháu ấy, thì trước đây là cháu làm trên thành phố ấy, anh ấy là cấp trên của cháu. Bây giờ anh cũng nghỉ việc rồi và anh ấy cũng mua một nông trại, mà gia đình nhà anh ý thì bố mẹ anh ý sống ở bên nước ngoài. Chắc vừa rồi đây có việc gia đình nên là anh ý phải sang bên nước ngoài, nên là anh ý nhờ cháu thi thoảng nên để ý chăm sóc nông trại anh ý một thời gian ạ. Ra thế là anh đấy lại là cấp trên của cháu trước kia à? Nếu mà anh em đã chơi thân mật với nhau, cháu cũng nên giúp đỡ anh một tí. Dạ vâng ạ. Thế cái nông trại ấy có ở đây sao không cháu? Dạ, nông trại đấy thì cũng cách đây mấy chục cây thôi chú ạ. Nó ở vùng ngoại ô thành phố chú ạ. Thế cháu cố gắng giúp đỡ anh đấy. Theo chú là cháu nên giúp anh đấy vì trước kia các anh em đã chơi với nhau rồi. Vâng ạ, cháu cũng sắp xếp thời gian cũng phải lên qua thăm trông nom hộ trang trại của anh ý ạ. Chú. Tôi thấy cháu có vẻ yêu nghề thuốc nam và cháu cũng rất là mát tay. Cháu lấy cho chú 20 thuốc cũng đắp chân thôi mà chú cảm thấy đỡ nhiều. Vì chú làm thuốc nam chú biết rồi. Cũng cây thuốc đấy nhưng có người lấy lại đắp không khỏi, nhưng có người lại đắp khỏi. Cháu có duyên với nghề thuốc nam. Nếu cháu muốn theo đuổi nghề thuốc nam này thì chú sẽ truyền lại cho. Vì gia đình nhà chú là có nghề thuốc nam gia truyền từ đời ông cha truyền lại rồi. Và nghề thuốc nam này cũng tốt lắm cháu ạ. Vừa làm phúc cho người mà lại vừa làm kinh tế được.
Dạ vâng chú ạ, cháu cũng rất là thích cái nghề thuốc nam này. Nhưng mà chú ạ thì cháu cũng chỉ biết một vài bài thuốc thôi. Chứ còn cây thuốc thì cháu biết nhưng mà cháu cũng không biết tác dụng của những cây thuốc đấy chữa bệnh gì ạ. Nếu mà được chú dạy thì tốt quá ạ. Được, nếu mà cháu có ý định như thế thì chú sẽ dạy cháu. Cháu uống nước đi. Dạ vâng, cháu mời chú ạ. Vậy thì chú cứ ngồi nghỉ ngơi một chút nhé. Cháu đi lấy dao chặt cây chuối về cháu chăn bầy gà ạ. Cháu cứ đi làm đi, chú cũng đi thăm quanh nông trại của cháu. Dạ vâng ạ. Chú thích cái nông trại này lắm. Chuối này là chuối của nhà cháu hay là chuối ở đâu rồi đó? Chuối này là của nhà cháu. Trước bác cháu chăm sóc hộ đất nhà cháu ấy, thì là bác đi trồng nên là vẫn còn lại. Nó cũng không được tốt có quả chú ạ, nên là cháu cũng chặt dần để lấy cái chăn nuôi ạ. Chuối này cho gà ăn tốt lắm cháu ạ. Vâng. Nó mát, gà nó thích ăn lắm. Con gà cháu đẹp quá. Nó cũng bắt đầu đi đẻ rồi đấy chú ạ. Con ngan này của cháu đã đẻ chưa? Dạ, nó cũng chuẩn bị dạ. Cháu nghĩ là ấm ấm lên nó sẽ đẻ hết đấy ạ chú ạ. Ngan đẹp quá. Vâng. Gà chắc đẻ rồi thì cháu. Vâng, gà bắt đầu đẻ rồi chú ạ. Vâng. Nuôi gà đẻ, ngan đẻ này là tốt nhất đấy. Vâng ạ. Có cái mà ăn. Rồi cháu cũng cố gắng nuôi để phục vụ bản thân mình nữa chú ạ. Đấy. Vâng.
uống nước đi. Dạ vâng. Mà chú ơi, bây giờ chú ở nhà nghỉ ngơi và trông nông trại cho cháu. Cháu sẽ lên nhà trưởng xóm cháu hỏi, vì là ông ấy quản lý ở khu vực này thì chắc là các nhân khẩu ở xóm ông đều biết. Đến lại cháu sẽ hỏi một số những nhà ở những xóm lân cận này nữa chú ạ. Thế cháu giúp chú nhé. Vâng, chú ở nhà trông nông trại cho cháu nhé. Rồi cháu đi. Chú ơi, chú cứ ở nhà trông nông trại cho cháu nhé. Cháu đi một lát rồi cháu về ạ. Cháu cứ đi giúp chú đi, chú sẽ ở nhà trông trang trại cho cháu. Anh Tân ơi, anh Tân. Ai đây, có việc gì không? Vào nhà uống nước. Anh chào anh ạ. Anh uống nước. Dạ vâng. Vâng. Anh đến tìm tôi có việc gì? Anh thì là xóm trưởng ở khu vực này. Rồi. Anh thì bắt hết tất cả nhân khẩu ở đây. Vì thế tôi cũng muốn hỏi anh là trong một khu vực mình này có ai tên là Tâm mà người phụ nữ trung tuổi không ạ? Tôi thì cũng là người ở đây, cũng mới nhận chức, nhưng mà nếu mà người các anh tìm tên là Tâm mà người trung tuổi như vậy thì ở khu vực này không có người tên như vậy. Thế là ở khu vực xóm ta là không có ai tên là Tâm. Anh nước điện. Anh nước. Anh đến đây cũng là công việc, em đi tìm bà Tâm có việc gì nhỉ? Em thì cũng có bố chú ở nhà. Ông ấy nhờ em tìm người thân mà người ấy lại tên là bà Tâm, trung tuổi. Thì ông nghe tin ở khu vực mình đây có nên là em mới sang em hỏi anh. Thì ở xóm này thì không có, nhưng mà xóm bên thì cũng có một người tên là Tâm, trung tuổi, cũng như người anh cần tìm. Thì có gì thì tôi sẽ giới thiệu sang bên đấy, hoặc là anh sẽ hỏi ở bên đấy thì anh sang hỏi thử xem có phải người anh cần tìm không. Thế là ngay xóm bên này có một người tên là bà Tâm ạ. Người cũng như tôi tìm ạ. Vậy thì anh có thể cho tôi xin địa chỉ để lát nữa tôi qua tôi tìm ngay. Thì nếu anh lấy thì tôi ghi ra cái địa chỉ, sau này anh cứ theo cái địa chỉ này anh đến tìm hỏi xem có phải người anh cần tìm không nha. Vâng ạ, thế anh cho em xin địa chỉ ạ. Em cảm ơn anh ạ. Có địa chỉ này thì tí nữa em sẽ tìm đến em hỏi xem có phải bà ấy. Anh cứ theo cái địa chỉ đó để tìm nhá. Anh tên là gì nhỉ? Anh người ở đâu đến mà tôi thấy hơi lạ lạ. Tôi tên là Đức. Tôi cũng muốn chuyển về đây nên là chắc anh cũng chưa biết tôi. Tôi là cháu bác Mão cùng ở xóm mình đây. Nhà tôi ở sát phía chân đồi đây ạ. Thế là anh là Triệu Đức, anh mới về đây vừa rồi làm bia đỏ ở chỗ anh Nam trưởng xóm trước ạ. Dạ vâng ạ. Tôi là Triệu Đức ạ. Thì tôi cũng lúc về tôi cũng sang báo cáo với bác Nam mà tôi làm sổ
bìa đỏ nên là tôi cũng chả biết làm xong chưa, tôi chưa kịp lấy anh ạ. À thế à? Thì cái sổ bì đỏ của anh thì lúc làm thì tôi mới được nhận thì bàn giao, thì tiện đây thì tôi cũng gửi luôn cho anh. Thế thì may quá. Thế thì anh tiện đây thì anh cho tôi xin luôn cái sổ bì đỏ anh nhé. Rồi, ok. Chờ tôi tí nhé. Dạ vâng. Đây thì anh cầm lại xem. Đây là chính tên chính chủ của anh chưa, với lại xem file quả đúng của anh không? Vâng, đúng rồi anh ạ. Đấy, bây giờ cái sổ đỏ là mang tên anh, chính tên chính chủ của anh. Rồi giờ anh cứ sử dụng bình thường, không phải vướng mắc gì quá hết. Vâng ạ. Thật ra là lúc tôi về tôi làm sổ bì đỏ ấy, tôi cũng nghĩ là đến bây giờ chưa được lấy đâu, nên là tôi cũng chưa đi lấy. Cũng may quá đến đây thì lại được lấy rồi. Thật sự tôi rất cảm ơn anh ạ. Cảm ơn anh nhiều lắm ạ. Anh đưa điện. Rồi, anh... Vậy thôi anh làm việc gì làm đi, tôi xin phép để tôi cũng sang bên xóm bên này để tôi theo cái địa chỉ của anh xem hỏi thăm và quan tâm xem có phải người tôi cần tìm không ạ. Vâng, tôi chào anh ạ.
Bác ơi bác. Cháu hỏi gì đấy? Bác ơi cháu hỏi bác có phải là bác Tâm không ạ? Bác có phải là bác Tâm cháu uống nước? Dạ vâng ạ. Cháu uống nước đi. Dạ vâng, cháu mời bác uống nước ạ. Cháu đến hỏi bác có việc gì không? Bác ơi, hôm nay cháu đến đây cháu có một câu chuyện muốn hỏi bác ạ. Ừ, cháu hỏi gì cháu cứ hỏi thôi. Cháu nghe nói trước kia là bé gái ở chợ là tóc nó về quê. Mẹ gái nhà là công an, bố mẹ cháu đến để nhận là không phải đâu, để tạo được. Thế ạ. Bác ơi cháu có bức ảnh của cô bé. Bác xem có phải là cô bé này không ạ? Không phải cháu ạ. Bé gái bác dẫn được chợ về nó gầy, không giống cái mặt bé gái này cháu ạ. Bác cứ xem kỹ lại cho cháu xem có phải thật không ạ? Không phải. Thì bác ơi, bác cháu hỏi một chút. Thế bác nhặt được bé gái ở chợ đấy lâu chưa ạ? Bác mới nhặt được 6 năm thôi, lúc ấy khoảng bé gái khoảng 6 tuổi. Thế là phải rồi. Bởi vì con gái của tôi cũng là cái đêm 20 năm. Nếu mà đến Việt Nam bây giờ thì cô ấy cũng đã trưởng thành rồi. Mà bé gái này so với lúc bác ấy nhận được thì đến năm nay mới 12 tuổi. Cháu đi tìm bé gái bị thất lạc là người nhà à? Dạ, cháu tìm hộ chú nhà cháu là bé gái thất lạc, nhưng mà thất lạc cách đây 20 năm, gần 20 năm rồi cơ bác ạ. Thế thì bé gái này thì cũng không phải rồi ạ. Cháu cảm ơn bác đã cho cháu biết thông tin ạ. Thôi cháu xin phép bác cháu về bác ạ. Thế cháu về nhá. Cháu chào bác ạ. Ừ, cháu chào. Là vẫn chưa có thông tin gì con gái của chú ấy. Có lẽ bây giờ cái Trời cũng xế chiều rồi mà vẫn chưa thấy cậu đấy về. Không biết cậu có tìm được tin tức gì không? chú ạ. Các bạn đây ngồi nghỉ cho đỡ mệt cháu. Dạ vâng. Cháu một chú nước ạ. Cháu nước. Cháu đi về có mệt lắm không? Mấy cái hoa của cháu này mấy hôm nay chắc cháu bận không tới nước, khô quá, chú thì vừa tới hết nước rồi đấy. Chú vẫn còn mệt, sao chú không nghỉ đi để cháu tí cháu khác làm chú ạ. Không chú, hôm nay chú thấy cảm thấy trong người khỏe lắm rồi. Chân chú cũng gần như khỏi hẳn rồi. Chú muốn làm một tí cho nó thoải mái cháu ạ. Thế hôm nay cháu đi gặp trưởng xóm những vùng quanh khu vực xóm mình này, có tin tức gì giúp chú không cháu? Dạ thưa chú, cháu cũng đến gặp trưởng xóm của xóm này ấy, thì người ta cũng bảo ở xóm này là không có ai tên là Tâm, và người ta cũng có giới thiệu là bên xóm bên ấy có một người tên là bà Tâm, cũng như chú miêu tả ấy. Thì cháu cũng xin địa chỉ, cháu sang cháu hỏi thì cũng lại không phải chú ạ, không phải người mà chú muốn tìm. Thôi cháu ạ, cháu cứ nghỉ ngơi thôi. Thì cái này cũng không thể vội vàng được.
tin tức này như thế này chú cũng gặp nhiều lần, chú đi tìm rồi, nên là cứ bình tĩnh cháu. Chú là người chú giờ cũng thấy khỏe rồi, chân thì cũng khỏi đau rồi. Có lẽ mai chú xin phép cháu là chú đi về nghỉ ngơi vài thời gian rồi chú lại đi tiếp tục đi tìm con gái chú. Chú ạ, bây giờ cháu thấy chú thì cũng chưa phục hồi hẳn ấy, thì chú cứ ở lại đây đi. Mà như lúc nãy chú cũng biết đấy ạ, anh bạn cháu anh nhờ lên trên nông trại của anh ấy để ý hộ, thì có lẽ mai cháu sẽ phải lên trên nông trại để trông nom hộ anh ấy xem như thế nào. Thì cháu cũng nhờ chú ở lại đây chú trông nông trại ở hộ cháu mấy ạ. Được rồi, thế thì chú sẽ ở lại đây một vài ngày với cháu để giúp cháu, cho cháu đi lên trên thăm nông trại giúp anh bạn. Chú ơi, chú cũng đừng nghĩ ngợi nhiều. Cháu sẽ cùng chú nghe ngóng tin trước con gái chú. Có gì thì cháu sẽ nói chú. Bây giờ cũng muộn rồi, chú cứ nghỉ ngơi đi, cháu vào để nấu ăn chú nhé. Cảm ơn cháu.
Cháu còn việc gì chú hỗ trợ cho? À, chú mệt chú cứ nghỉ đi, cháu chả còn việc gì đâu, cháu thái ít rau bầu và làm ít dưa muối nữa là xong thôi chú ạ. Để chú giúp cháu làm cái dưa này nhá. À dạ vâng, thế chú hộ cháu với ạ. Chú ơi, chú làm xong chưa ạ? Là xong rồi cháu ạ. Chú sóc cái này là nó ngấm gia vị là xong rồi. Chú làm xong rồi nốt để cháu xào nốt món lá bầu này là cháu đi ăn cơm nhé. Cháu làm nốt. Chú ơi, cháu nấu xong rồi ạ. Cháu nấu xong rồi ạ? Mic lại ý đâu rồi nhỉ?
Chắc nó chạy đi chơi quanh quanh đâu đấy ạ. Nên để cháu lấy cơm cho nó xong là cháu gọi nó về ăn. Chú đợi cháu một chút ạ. Nó cũng không ăn nhiều đâu chú ạ. Mic đâu rồi? Ôi dồi ôi, đi đâu chơi về à? Ăn đi nhá. Ăn ở trong nhà nhá. Ăn đi. Nó ngoan lắm chú ạ. Con ta lại đá tranh khỏe hơn mọi hôm. Vâng, được chú ạ. Cháu mời chú ăn cơm ạ. Cháu Chú ơi, chú ăn nhiều những cái món này. cháu ăn đi. Vâng, cháu mời chú ạ. Cái món toàn những món ở vùng quê mới có cháu ạ. Vâng. Trên thành phố những món này hiếm lắm. Cháu cũng không khéo tay cho lắm chú ạ. Nhưng cháu nấu ăn tốt đấy. Nhưng chú ăn nhiều vào nhé, cho mau khỏe chú ạ. Mấy hôm nay em về đây ở với cháu, chú được ăn những món ăn toàn là những món ăn rất lâu lắm rồi chú mới được ăn. Vì thật trên thành phố những món này không có rồi cháu ạ. Thế như vậy chú ăn nhiều vào nhé. Đây cháu gắp cho chú nào. Cháu ăn đi. Vâng ạ. Những món ăn này thì thật ra những phần nguyên liệu thì có sẵn ở quanh vườn đây chú ạ. Trong cháu nấu ăn khéo đấy. Thanh niên mà nấu ăn khéo thật. Chú ăn nhiều vào nhé. Cháu ở khu vực này yên tĩnh cháu nhỉ? Dạ vâng ạ. Nhưng một mình ở hơi buồn. Ra là cháu cũng sống ở thành phố một thời gian rồi, cháu thấy thành phố nó ồn ào quá. Khả năng là cháu cũng không hợp với thành phố lắm ạ. Thế cháu cũng lấy vợ đi để cho nó vui. Thật ra là bây giờ cháu cũng chưa ổn định cuộc sống ấy, nên là cháu cũng chưa dám đến nghĩ việc đấy chú ạ. Cháu ăn. Dạ vâng ạ. Chú ăn nhiều vào chú nhé. Ăn nhiều rồi mới nhanh khỏi chú ạ. Theo chú là cháu là thanh niên, cháu nhiều cô gái mơ ước. Cháu vừa khéo lại vừa giỏi. Thật ra là cháu cũng còn trẻ ấy, đâm ra là cháu cũng chưa nghĩ đến chuyện đấy nên là cháu cũng không cảm nhận được. Nhưng mà trẻ nhưng mà ý chí của cháu như thế này là xây dựng như thế này là được phải cháu ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Chú cảm phục cháu đấy.